ngay giá vàng đang tăng điên loạn để không gây hệ lụy kinh tế. Thời gian gần đây, giá vàng miếng tăng điên cuồng và có dấu hiệu khó kiểm soát. Chuyên gia nhận định nếu cứ kéo dài sẽ tác động xấu đến kinh tế. Tính đến cuối ngày 10 tháng 5, giá vàng miếng SJC đã tăng lên mức cao nhất là 92,4 triệu đồng mỗi lượng, đắt chưa từng có. Bất chấp mọi nỗ lực bình ổn của ngân hàng nhà nước, giá vàng vẫn tăng như vụ bão và đi ngược chiều thế giới. Nền kinh tế chịu hệ lụy. Phân tích việc giá vàng tăng cao tác động đến nền kinh tế. Các chuyên gia cho rằng vàng không còn là phương tiện thanh toán nên giá vàng biến động cũng tác động không nhiều đến kinh tế vĩ mô. Tuy nhiên, nếu kéo dài sẽ vẫn gây nhiều hệ lụy. Tiến sĩ Bùi Trinh phân tích, giá vàng tăng cao là do nguồn cầu lớn, chứng tỏ vàng đang thu hút một lượng lớn tiền saving, tiền tiết kiệm hoặc tiền dư thừa trong dân. Mà đây chính là dòng tiền có thể dùng để tái đầu tư, sản xuất, thúc đẩy phát triển nền kinh tế. Lấy tổng thu nhập trừ đi tiêu dùng thì còn lại saving. Saving là nguồn lực để tái đầu tư cho chu kỳ sản xuất sau. Vậy mà tiền saving lại đổ vào vàng thì sẽ làm cho nền kinh tế hụt đi một nguồn lực phát triển. Hiện người dân có tâm lý chạy theo giá vàng do giá không ngừng tăng. Họ kỳ vọng giá sẽ còn lên nữa và thường sốt ruột trước hiệu ứng đám đông nên họ không có hứng thú với việc tích tiền để tái sản xuất nữa mà đi mua vàng. Ông cho biết thêm, vàng càng tăng giá người ta càng tin rằng vàng có thể đảm bảo an toàn cho tiền saving của họ. Yếu tố tâm lý này khiến người dân đổ xô đi mua vàng, tiếp tục đẩy lực cầu tăng lên, tạo nên một vòng luẩn quẩn khiến vàng khó giảm giá. Dòng tiền có thể dùng để tái đầu tư, sản xuất đã bị vàng thu hút sẽ làm cho nền kinh tế chậm bước tiến, ông Trinh e ngại. Trong khi đó, phân tích về yếu tố vĩ mô, tiến sĩ Nguyễn Hồng Minh, giảng viên Đại học Kinh tế Quốc dân, Hà Nội cho rằng giá vàng tăng cao, hút nguồn tiền lớn trong ngắn hạn sẽ làm giảm giá trị của các hàng hóa, dịch vụ, kênh đầu tư khác so với vàng. Các doanh nghiệp sản xuất, bất động sản từ đó bị lu mờ, thậm chí thua lỗ. Điều này có thể gây ra tác động khiến các doanh nghiệp hạn chế sản xuất. Tình trạng này nếu kéo dài sẽ khiến nguồn cung ít đi, dẫn đến giá thành sản phẩm tăng lên. Giá vàng tăng lên có thể khiến giá cả hàng hóa tăng lên để tương xứng, từ đó khiến lạm phát tăng trong dài hạn và tác động đến nền kinh tế, ông nói. Do đó, theo ông Minh, cần nhanh chóng có biện pháp ngăn chặn giá vàng đang tăng điên cuồng hiện nay để giảm thiểu những tác động đến kinh tế. Còn Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Chí Long nhận định, hệ lụy lớn nhất của hiện tượng giá vàng tăng cao và chênh lệch lớn với giá thế giới là tình trạng buôn lậu vàng gia tăng. Vàng buôn lậu được tuồn vào cửa hàng vàng nhỏ lẻ, người dân có thể mua phải vàng kém chất lượng. Điều này gây thất thu thuế, chảy máu ngoại tệ. Giá vàng tăng cao cũng tạo môi trường cạnh tranh không lành mạnh, ảnh hưởng đến nền kinh tế vĩ mô. Thị trường vàng bị buông lỏng. Giá vàng miếng gần đây tăng điên cuồng bất chấp giá thế giới không có biến động và thậm chí đi xuống. Vì thế, theo giới chuyên gia, đó là sự tăng giá bất thường. Đã có nhiều chỉ đạo của chính phủ, thủ tướng, cơ quan quản lý về việc thanh tra thị trường vàng, xử lý mọi hành vi đầu cơ, đẩy giá, nhưng các chuyên gia cho rằng điều này vẫn chưa đủ mạnh để kìm chân giá vàng khi chưa có chế tài cụ thể và đủ mạnh. Nhiều chuyên gia còn nghi ngại kịch bản giá vàng miếng SJC tăng vọt bất thường như hiện nay là có chủ ý nhằm tạo thuận lợi cho kinh doanh vàng nhẫn. Từ trước đến nay, giá vàng tăng được lý giải là do thiếu cung, nhưng đến khi đấu thầu để tăng cung thì kết quả cho thấy thị trường cũng không cần nguồn cung này. Nhiều phiên đấu thầu đã bị hủy bỏ, trong khi 2 phiên thành công chỉ bán được 6.800 lượng. Không thể buông lỏng quản lý vàng nhẫn, trong khi đó chính là một dạng tiền tệ, vàng nhẫn không phải vàng trang sức, một chuyên gia nhận định. Ngoài ra, các chuyên gia cũng đặt câu hỏi, có phải vì giá vàng không ảnh hưởng nhiều đến kinh tế nên cơ quan quản lý chưa muốn bỏ nhiều dự trữ ngoại tệ để kéo giá vàng xuống thấp hơn, đồng thời cũng chưa mạnh tay dẹp loạn. Phó giáo sư tiến sĩ Ngô Chí Long cũng nhận xét những bất cập trên thị trường vàng rất chậm được giải quyết, chứng tỏ sự chưa quyết liệt của các cơ quan ban ngành khi can thiệp vào thị trường này. Nhiều phân tích chỉ ra rằng cơ chế quản lý thị trường vàng trong nước còn bất cập, thể hiện sự lỗi thời của Nghị định 24 Chính phủ. Thủ tướng đã ra nhiều công điện yêu cầu bình ổn thị trường vàng, thực hiện nguyên tắc thị trường để quản lý, giảm bớt chênh lệch của giá vàng trong nước với giá vàng thế giới. Vì vậy, đến nay, nút thắt này vẫn chưa được tháo bỏ. Quan trọng là phải cấp bách thay thế Nghị định 24. Việc cân nhắc sửa nghị định này đã được đưa ra các hội thảo, hội nghị một vài năm nay rồi mà vẫn chưa sửa được, ông Long nói. Nhiều chuyên gia cũng chỉ ra rằng giá vàng tăng một cách vô lý ngoài yếu tố tâm lý của người dân chính là do sự độc quyền trên thị trường. Thế độc quyền này từ lâu đã được cảnh báo nên dẹp bỏ, nhưng cơ quan quản lý vẫn chưa đưa ra được quyết định cuối cùng. Thị trường vàng sẽ ổn định khi có chính sách ổn định cùng với cơ chế giám sát chặt chẽ hơn. Từ đó, giảm hiện tượng đầu cơ, tạm giữ và đẩy giá tăng phi lý, tạo sự minh bạch, phát triển bền vững. Do đó, các cơ quan chức năng cần vào cuộc ngay, một chuyên gia nêu ý kiến. Đấu thầu vàng, giá vàng vút bay. Giá vàng tăng cao như hiện nay được các chuyên gia chỉ ra do nhiều yếu tố. Trong đó, một phần nguyên nhân không nhỏ là bởi việc tổ chức các phiên đấu thầu vàng gần đây đã mang lại tác dụng ngược. Thời gian gần đây, giá vàng liên tục lập đỉnh, lần đầu tiên vượt ngưỡng 90 triệu đồng chỉ trong chớp mắt. Ở phiên giao dịch hôm qua, ngày 10 tháng 5, giá vàng chốt phiên đã tăng nóng tới hơn 3 triệu đồng mỗi lượng so với ngày trước đó, đưa giá vàng niêm yết ở mức 92,4 triệu đồng mỗi lượng.
Vàng SJC tăng hơn 3 triệu đồng mỗi lượng trong một ngày giao dịch, đổ thêm dầu vào lửa. Trao đổi với phóng viên chuyên trang thị trường tài chính, báo Kinh tế và Đô thị về vấn đề này, chuyên gia kinh tế Nguyễn Minh Phong nhận định, trước hết, phải thừa nhận rằng giá vàng đang biến động do yếu tố khách quan. Đó là xu hướng chung của thế giới trước các biến động về chính trị, về kinh tế, sức mua và tích trữ của các ngân hàng trung ương, nhất là của Trung Quốc, Ấn Độ và một số quốc gia khác. Cùng với đó, xu hướng đồng USD và dầu đang tăng giá, cộng thêm những yếu tố bất định về kinh tế đã tạo ra tâm lý hoảng loạn nhất định khiến người dân tìm kiếm những bến đỗ an toàn về tài chính. Cũng theo chuyên gia kinh tế Nguyễn Minh Phong, yếu tố chủ quan trong câu chuyện giá vàng tăng hiện nay cũng được xác định là do chúng ta đang có sự can thiệp vào thị trường vàng, khiến cho vàng không mang tính thị trường. Nó thể hiện ở chỗ là giá vàng trong nước và nước ngoài chênh nhau rất cao. Trong lịch sử chưa bao giờ chênh lệch tới 20 triệu đồng như hiện nay. Đấy là chưa kể nó còn có sự chênh lệch giữa giá mua, bán, chênh lệch giá vàng SJC và các thương hiệu vàng khác. Thậm chí ngay cả vàng miếng SJC và vàng nhẫn SJC cũng có sự lệch giá rất lớn, chuyên gia phân tích. Hơn thế nữa, chuyên gia chỉ ra rằng thị trường vàng trong nước hiện nay đang mất cân đối cung cầu do ngân hàng nhà nước một thời gian dài không tung vàng miếng ra thị trường một cách chính thức, trong khi đó người dân lại có nhu cầu tích trữ cao, từ đó tạo ra sự chênh lệch giá ngày càng cao. Yếu tố quan trọng nhất được vị chuyên gia nhắc tới chính là hoạt động đấu thầu vàng. Thay vì kéo giá vàng xuống, hoạt động này như đổ thêm dầu vào lửa, kéo vàng lên cao chưa từng có. Giá tối thiểu quá cao, điều này đã vô tình loại trừ rất nhiều đơn vị có nhu cầu mua vàng. Thêm nữa, các điều kiện giao vàng cũng không mang tính thị trường, tức là phải chờ đấu giá xong, nếu ngân hàng nhà nước mua được vàng thì mới chắc chắn được. Ngược lại, kết quả sẽ bị hủy bỏ. Chính điều đó khiến các doanh nghiệp không mấy mặn mà, chuyên gia kinh tế Nguyễn Minh Phong nhận định. Theo vị chuyên gia này, với mức giá tối thiểu như hiện nay, chắc chắn không thể kéo giá vàng trong nước và thế giới gần nhau được. Bởi lẽ, ngân hàng nhà nước đáng nhẽ phải đấu giá để kéo giá xuống thì lại lấy luôn mức giá thị trường hiện nay thành giá tối thiểu. Như vậy giá vàng sẽ chỉ có nước tăng lên, cộng với số lượng thành công ít, tạo ra sức ép tăng giá rất mạnh, thậm chí còn mạnh hơn thời điểm trước khi đấu thầu. Mỗi ngày một kỷ lục, giá vàng trong nước sáng nay, ngày 11 tháng 5, tiếp tục được điều chỉnh tăng mạnh với mức tăng cao nhất hơn 3 triệu đồng mỗi lượng so với cùng thời điểm sáng qua. Theo đó, tập đoàn Doji tại khu vực Hà Nội, Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh cùng điều chỉnh tăng giá vàng miếng lên 3,3 triệu đồng mỗi lượng chiều mua và 3,1 triệu đồng mỗi lượng chiều bán. Giá niêm yết hiện tại ở nhà vàng này là 90,1 đến 91,4 triệu đồng mỗi lượng mua vào, bán ra. Công ty vàng bạc đá quý Phú Nhuận (PNG) cũng điều chỉnh tăng 3,1 triệu đồng mỗi lượng ở cả chiều mua và chiều bán, nâng giá vàng miếng lên mức 89,9 đến 92,2 triệu đồng mỗi lượng mua vào, bán ra. Công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn SJC niêm yết ở mức 90,1 đến 92,4 triệu đồng mỗi lượng mua vào, bán ra, tăng 2,9 triệu đồng mỗi lượng ở cả hai chiều mua, bán. Vàng nhẫn cũng không đứng ngoài cuộc đua tăng giá. Vàng miếng tăng chóng mặt kéo theo cả sự biến động mạnh của vàng nhẫn. Theo đó, tại Doji, nhà vàng này đã tăng tới 2 đến 1,9 triệu đồng mỗi lượng mua, bán, niêm yết ở mức 75,95 đến 77,45 triệu đồng mỗi lượng. Nhẫn tròn trơn tại Bảo Tín Minh Châu niêm yết ở mức 75,43 đến 76,93 triệu đồng mỗi lượng mua vào, bán ra. So với cùng thời điểm sáng qua, vàng nhẫn tại đây đã được điều chỉnh tăng tới 1,41 triệu đồng mỗi lượng ở cả hai chiều mua bán. Với tình hình thị trường vàng biến động mạnh như giai đoạn hiện nay, chuyên gia kinh tế Nguyễn Minh Phong cho rằng ngân hàng nhà nước cần xem lại việc đấu thầu theo hướng tăng cung nhưng giá phải thấp hơn giá thị trường đang mua bán. Bên cạnh đó, cần thiết phải tăng tự do hóa thị trường vàng, có thể là tự do hóa mua vào nguyên liệu để chế tác vàng trang sức hoặc có thể sản xuất các thương hiệu vàng khác để tăng sức cạnh tranh.